cho nó tròn lại à? Nó Nó tự tròn luôn luôn. Chạy xe trời. Chiên luôn. Hai phút chín không anh? Cái khoai mỡ 2 phút chín không? 30 phút thoải mái nha. Nó nhỏ xíu thôi. Chọn cho nó khỏi cái chảy mỡ ra ấy. Đúng rồi. Nhiều lên phải bảo. Cái này. Khoai mỡ chiên. Nhanh đấy. Chị mà nặn hết chậu này trong vòng 10 phút là hết rồi. 10 phút. Lâu hơn. Bốc phát ném luôn. Bốc phát thì nó lại Hả? bốc phát thì lâu hơn. Nhanh quá trời. 5.000 khoai chiên. Có liền. Chỉ cần lấy Nó kêu đừng quay bả kìa. Phải sợ đưa lên đi nã. ai chục hả chị? Úp kem cái em ăn trước đi. Đâu? Nóng vậy. Còn nóng lắm. Nóng à? Hay rảnh ghê chứ. Hả? Hay rảnh ghê chứ. Lạnh quá. Để tí về em đấy. Tại nghĩ mua đồ ăn, mới mua vịt lên cơ à. Thấy đứng trên đó quay rồi mà nay giờ chuyển Quay đăng lên phay biết đâu làm ăn được. Đúng rồi, đăng YouTube. Cho đường không là ngon thế hả? Có cái viên nhỏ nhỏ đấy gì? Bánh cay. Cái gì đấy? Bánh cay khoai mì á. À, bánh chay á hả? Cay. Cay á hả? Ăn cay á. Ăn cay á. Cay Cho ớt vào đó hả? Có. Cá nó hơi thế à. Sao mình cho ớt vào cái khoai môn này luôn? Khoai môn này nó bánh ngọt. Ra cái đó ớt vào cái này sao ăn? Ly Thử cái vị nó ngon thì sao? thịt bò mà chấm mắm tôm mà sao được? Ôi giời, chấm hết. Có. Thịt chó, thịt heo luộc chấm mắm tôm đậu hũ, cho thịt bò tái mà chấm mắm tôm thì bó tay. Ăn mình thích ăn cái gì mình thấy ngon là mình ăn thôi. Tái mà chấm mắm tôm thì ăn cả đôi ký nè. Chị có chiên cái khoai cay không? Đó. Đây là chiên
Dạ chiên hả? Bỏ vô Chiên bỏ chuối hả? Cái này coi xong rồi, cái này chỉ có Ui, Không né đâu, không né. bánh này quay không quay bánh đâu. Nó sôi hết rồi. Này sao thấy được? Nó có ớt nó sôi à gì? Nó chìm á. Bánh này nó nặng nó chìm. Nó không có nổi như bánh mỡ. Coi mà làm bánh chuối. Đồ này là đi ăn cắp ghê. Nhiều em. Cái chuối là bao nhiêu tiền cái ra? 4 tiền. Còn cái khoai môn đó là mình bán dần ra. Bán 5.000, 10.000. Nhưng mà 5.000 được bao nhiêu cái? 10 cái. Mà ông anh rủ đi nhau. Mình chợ rau ra mà. Hả? Mình chợ rau mà đó không? Quán mình trên chỗ chợ rau đúng không? Không, ở bên chỗ bên chỗ Lê Thọ chạy vào á. Chỗ Họ chứ. Lê Văn Thọ đúng rồi, Lê Văn Thọ. Đó chợ rau á. Để quay cho đủ. Anh biết quán đó luôn hả? Quán đó nghe rủ đi mà chưa có đi vô lần nào. Gần chỗ Thọ Hoàng Mập gì đó. Đúng rồi. Nghe quán đó cũng ngon lắm mà. Cũng ngon. Mình gọi cái này là gọi là bánh khoai cay á anh. Bánh cây. Bánh cay nhưng mà làm ở bên trong nó là nhân Quay mì. khoai mì. Mình làm từ nguyên liệu quay mì. Cho nó không nhân gì hết, nó nguyên liệu quay mì không. Này là cánh đậu nè, để đi cánh đậu. Vào đây đi quay 3 món mồi. mình đâu đúng không? Quay mồi đem lên. Cái này mồi gì mua về ăn vặt chứ mồi gì? Mấy ông nhậu này Này khoai ăn lang. Nhậu này khoai lang bén lắm. Cho em ăn thử cục đi. Đây, cứ tự nhiên bóc nóng nè. Bỏ từ đó ra. Ủa? Mặn nó nhậu cũng ngon chứ. Bánh hoài nó Cay cay. đâu? Này không có cay. Nó tên nó vậy thôi chứ bỏ mà cay cho người ăn được, người thua. Không, ăn khoai môn ngon không? Khoai môn ngọt ngon không? Này bị mặn mà. Nhậu được ấy nhỉ? Mấy ông nhậu ông phải đưa cái này với khoai lang. Khoai lang á. Không, khoai lang với khoai môn ngon rồi. Ủa? Mình chiên sơ một lần để cho thêm dính bột đã chị. Mấy lần thì được chị? Lần này nó được rồi. Hết rồi. Chị ra bán đây mấy giờ hả chị? Bán tối hả? Hai cái à? Hai cái à? 2 cái em. Giống nghề rồi, đậy vô giống nghề rồi hả chị? Đậy vô nhanh chín, thôi đậy đi, em đi về đây. Chị bán cái này mấy chục năm rồi. 4 đồng. Xạo không? 37 tuổi bán 1 chục 4 chục năm đầu.
À, anh thì bán mấy chục? Anh á, anh 20 đúng không chị? Đi về nó có rớt cái nào?